Chào mừng các bạn đã quay trở lại với series Recap, loạt video mang tính chất tổng hợp và bình luận của GearUp. Tiêu chí số 1 của chúng tôi là không lãng phí thời gian của người xem. Với một cuộc sống hiện đại có quá nhiều mối bận tâm thì có lẽ tiết kiệm khoảng 15 phút mỗi ngày cũng là điều rất nên làm rồi. Và đó là lý do vì sao mà Recap ra đời. Tuần vừa qua thì anh em có thể đã quá bận rộn với Euro, nhưng không sao, thông tin về chiếc Peugeot 3008 Facelift 2021 sẽ có ngay trong 3 giây nữa. Nếu các bạn cho rằng mức giá khoảng 1,1 tỷ đồng của chiếc Peugeot 3008 Facelift 2021 là quá đắt thì hãy nhớ rằng cách đây khoảng vài năm chúng ta có chính chiếc xe này ra mắt ở Việt Nam với mức giá là 1,2 tỷ đồng cơ. Thay đổi lớn nhất mà tôi muốn nói tới ở đây đó là phần thiết kế mới sẽ giống với phong cách của chiếc Peugeot 2008, đặc biệt nổi bật ở phần đèn chiếu sáng ban ngày hình móng vuốt sư tử dài nhọn. Khá đáng tiếc là chúng ta không có phong cách 3 móng vuốt giống như chiếc 2008, nhưng lưới tản nhiệt thì chuyển sang kiểu không viền và nó tạo ra một không khí thực sự là rất mới mẻ. Những khu vực khác như là thân xe, đuôi xe hay nội thất thì tôi cho rằng không có những cái thay đổi quá dễ nhận biết. Những gì mà Peugeot 3008 2021 tạo ra vẫn là sự khác biệt, kèm theo đó là giá bán cao. Động cơ không đổi cũng là điểm khiến cho mẫu xe này chưa tăng được sức cạnh tranh so với các mẫu xe cùng phân khúc. Một số cái thay đổi về ngoại hình rồi thêm một số trang bị tôi cho là khó có thể giải thích cho mức tăng giá khoảng 40 triệu so với chính phiên bản gần đây nhất. Về động cơ 1.6 thì thú vị là tôi còn đánh giá cao động cơ 1.2 trên chiếc 2008 hơn ở một số khía cạnh. Còn chi tiết ra sao thì mời các bạn ấn nút đăng ký màu đỏ ngay phía bên dưới để chúng ta cùng xem video chi tiết về Peugeot 2008. Về sức cạnh tranh giữa chiếc 3008 với CR-V với CX-5 thì tôi nói rằng sẽ là khá khó khăn cho mẫu xe Pháp, vì rõ ràng chúng ta không chứng kiến bất cứ một cái thay đổi nào mang tính chất quá nền tảng ở đây. Sự hấp dẫn về mặt ngoại hình hay phong cách là không cần phải bàn cãi rồi, tuy nhiên thì nó khó có thể khỏa lấp được cái ngưỡng giá bán quá cao của chiếc 3008 so với các đối thủ, và có lẽ sẽ còn rất lâu nữa chúng ta mới được chứng kiến Thaco công bố doanh số của những mẫu xe Peugeot. Chiếc xe điện đầu tiên của BMW, mẫu i3 sẽ bị khai tử bán chính thức khi dừng sản xuất vào cuối năm 2022 mà không có một mẫu xe kế nhiệm nào. Tuy nhiên thì cái tên i3 sẽ vẫn tiếp tục được sử dụng và nó được dùng cho một phiên bản điện hóa của chiếc BMW 3 Series. Về BMW i3 thì rõ ràng là với chị em phụ nữ nó sẽ có rất nhiều giá trị khi chạy được khoảng 250 km trên một lần sạc và có một khoang xe thực sự là rất rộng rãi. Còn với anh em thì tôi cho rằng người ta sẽ không thích chiếc xe này lắm vì thiết kế hơi gù và một phần lốp xe nhỏ như lốp xe của xe máy vậy. BMW i3 chính là chiếc xe thứ hai trong danh sách những chiếc xe điện bị BMW khai tử sau chiếc i8 đình đám. Tuy nhiên, thương hiệu này họ không dừng kế hoạch phát triển xe điện của mình mà thậm chí còn chuẩn bị cho một sự ra mắt rầm rộ với chiếc iX và i4 vào cuối năm 2022. Xe bị khai tử rồi xe bán giá cao khiến cho không khí trở nên u ám. Và bây giờ thì chúng ta sẽ đến với nội dung phấn khích hơn, vui vẻ hơn. Đó là top những mẫu xe bán chạy tại thị trường châu Âu vào tháng 5 năm 2021. Và thật thú vị là chỉ có duy nhất một cái tên, đó là Peugeot 2008 thì xuất hiện ở Việt Nam. Còn lại thì là những cái tên hoặc xa lạ hoặc không được phân phối chính hãng. Ở đây thì tôi thấy mẫu Fiat 500. Ở đâu đó trên đường phố Việt Nam thì chúng ta sẽ thấy mẫu xe này. Tuy nhiên sẽ là phiên bản cũ. Bên cạnh đó thì thực ra Dacia Sandero cũng đã từng xuất hiện ở Việt Nam nhưng với cái tên là Renault Sandero Stepway. Tôi cho rằng cũng ít anh em biết tới cái xe này, một mẫu xe mà cứng cáp, thực dụng và không phù hợp với người Việt Nam. Không biết là có phải do ở châu Âu hay không, nhưng mà em thấy Yaris ở đây đẹp hơn, phong cách và thời trang hơn so với Yaris ở Việt Nam. Và một điều cũng đặc biệt nữa đó là ở thị trường châu Âu thì Volkswagen rõ ràng là một thương hiệu rất được ưa chuộng. Trong khi đó thì ở Việt Nam luôn luôn đóng một vai là một hãng lạ. Rồi sắp tới chúng ta có chiếc Volkswagen Terramon ra mắt và đâu đó thì có một anh bạn thông báo cho tôi là mức giá khoảng trên 2,3 tỷ đồng. Một con số có vẻ là tiếp tục làm khó cho những anh em seller của Volkswagen. Honda Civic 2022 vẫn là một cái tên thực sự là rất nóng ở trên Internet. Mặc dù thì có người khen xấu, người khen đẹp và rõ ràng là còn lâu nữa mới về đến Việt Nam, nhưng người ta vẫn đổ rất nhiều sự chú ý vào mẫu xe hạng C này. Và chỉ sau 2 tháng kể từ ngày ra mắt phiên bản sedan thì bây giờ chúng ta có chiếc Civic 2022 Hatchback. Về cơ bản là hợp mắt với những người chạy Civic Gen 10 hơn.
Ngoài chuyện có cửa nâng ở phía sau, về cơ bản các đường nét tổng thể của Civic Hatchback cả trong lẫn ngoài đều đồng nhất với phiên bản sedan. Và thay đổi đáng nói tới ở đây đó là hàng ghế 2 có thể gập 46 khiến cho không gian cốp trở nên rộng rãi hơn. Một chi tiết nho nhỏ với Civic có lẽ là chỉ riêng cho thị trường châu Âu, đó là ngoài hộp số tự động vô cấp CVT, các bạn có hộp số sàn 6 cấp và là loại hành trình ngắn, một thứ đặc sản về cho những người ưa tốc độ. Honda cũng công bố cấu trúc khung gầm, hệ thống treo, hệ thống lái cũng được cải thiện nhằm mang lại cảm giác lái tốt hơn so với bản sedan. Và nếu mà máy 1.5 180 mã lực với Việt Nam thì các bạn dự đoán là trên 1 tỷ hay dưới 1 tỷ? Hãy chia sẻ với chúng tôi ở phần comment. Chiếc crossover nhanh nhất mà Porsche từng tạo ra, chiếc Cayenne Turbo GT 2022 thì vừa mới được công bố. Và điểm thú vị là mẫu crossover này không được tạo ra từ bộ phận GT giống như chiếc 911 GT. Động cơ 4.0 V8 tăng áp kép được mang sang từ chiếc Cayenne Turbo Coupe với loạt tinh chỉnh tạo ra 631 mã lực, yếu hơn một chút so với lại Lamborghini Urus nhưng lại khiến cho chiếc crossover của Porsche chạy nhanh hơn. Cụ thể thì chiếc Cayenne Turbo GT chỉ mất 3,1 giây để đạt được 100 km/h và con số này thậm chí còn nhanh hơn cả chiếc 911 GT3. Có quá nhiều tinh chỉnh được tạo ra với chiếc crossover đặc biệt này và tôi cho là sẽ rất dài dòng để chúng ta có thể kể ra hết. Bởi vậy những giây cuối cùng của recap số thứ tư chúng ta sẽ dành để ngắm những hình ảnh đẹp. Một con số mà các bạn có lẽ muốn quan tâm đó là giá bán của chiếc Porsche Cayenne Turbo GT 2022 là từ khoảng 182.000 đô la ở thị trường Mỹ, chưa bao gồm những option vốn nổi tiếng đắt đỏ của nhà Porsche. Một, hai, ba, không đến 10 giây phải không anh Ken? Và quan trọng là ai cũng có thể làm được. Những thao tác rất nhỏ để các bạn thể hiện sự ủng hộ đối với chúng tôi. Và nó có giá trị lớn hơn rất nhiều so với những gì bạn có thể tưởng tượng. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.